Mình đang nhìn cái gì vậy? Bạn tự hỏi. Xin giới thiệu, bạn đang nhìn vào ánh mắt đăm chiêu của Ngột Lương Hợp Thai, một vị tướng Mông Cổ khi hắn đang lên kế hoạch cho cuộc xâm lăng Nam Tống của mình. Tại sao hắn lại đăm chiêu? Đó là vì Nam Tống biết trước kế hoạch này, tất đã lập phòng tuyến ở biên giới từ trước, nên việc tấn công sẽ khá khó khăn. Đợi đã, hình như Ngột Lương Hợp Thai vừa có một ý tưởng. Sao quân Mông Cổ không vòng xuống qua Đại Việt để đánh thốc lên nhỉ? Như vậy sẽ vừa tạo thế gọng kìm với Nam Tống, lại tiện đường chiếm luôn cả Đại Việt. Một kế hoạch thật tuyệt vời, Ngột Lương Hợp Thai nghĩ. Đại Việt là nước nhỏ, sẽ dễ bị khuất phục thôi. Làm gì có chuyện đây sẽ là khởi đầu cho 3 thất bại liên tiếp của Mông Cổ ở cái đất nước bé tí này cơ chứ. Đó là vào năm 1257, Mông Cổ sau khi thôn tính Đại Lý thành công, hướng sang mục tiêu tiếp theo là Nam Tống. Để chuẩn bị cho kế hoạch này, Mông Cổ đã cử sứ giả đến Thăng Long với hy vọng có thể dụ hàng nhà Trần, qua đó tiến quân qua lãnh thổ của nước ta. Không, ngươi không đầu hàng ư? Được lắm. Tướng quân mà biết chuyện này thì sẽ làm có Đại Việt. Cũng được thôi, nhưng hắn sẽ biết tin kiểu gì nếu như không có ai đưa. Biết kiểu gì là sao? Chỉ cần ta... Đợi đã. Ý ngươi là sao? Sau khi cả 3 đợt sứ giả gửi sang đều bị tống vào ngục, cuối năm 1275, Ngột Lương Hợp Thai dẫn theo một đạo quân với khoảng 30.000 quân Mông Cổ và 20.000 hàng binh Đại Lý, men theo sông Thao lấn sâu vào Đại Việt. Về phần mình, vua Trần Thái Tông huy động được khoảng 80.000 quân, trong đó có 20.000 cấm quân là quân đóng ở kinh thành Thăng Long và 60.000 xương quân là các quân lính địa phương. Vua Trần chọn Bình Lệ Nguyên, ngay thuộc tỉnh Vĩnh Phúc làm nơi lập phòng tuyến đón đánh quân giặc. Ngày 17 tháng 1 năm 1258, hai đạo quân gặp nhau trên chiến trường. Đợi đã, bạn đang tự hỏi, nếu như quân ta đông gấp 2 lần quân Mông Cổ như vậy thì chắc sẽ chẳng có vấn đề gì đâu. Vấn đề là với đội kỵ binh thiện chiến, cộng với những chiến thuật sáng tạo, quân Mông Cổ đã thường xuyên đánh bại các đạo quân đông gấp 2, gấp 3 lần mình. Và đấy là lý do tại sao lãnh thổ của Mông Cổ trải dài từ Đông sang Tây. Hãy thử kể tên một đất nước bất kỳ, và có khả năng cao là Mông Cổ đã từng xâm lược nước đấy rồi. Đại Lý đã bị chiếm, Nga đã bị chiếm, Iran đã bị chiếm, Nhật Bản chẳng có vấn đề gì cả vì cả 2 lần Mông Cổ thực xâm lược Nhật Bản, thuyền quân của chúng đều bị chìm bởi bão. Dù sao thì vào ngày 17 tháng 1 năm 1258, hai đạo quân gặp nhau trên chiến trường. Về phía Đại Việt, đội hình được sắp xếp với tượng binh xếp dàn hàng ngang ở tuyến đầu, che chắn cho đội kỵ binh và bộ binh đằng sau. Ở bên kia chiến tuyến, Ngột Lương Hợp Thai dường như đã có một kế hoạch hoàn hảo để bắt gọn Tôn thất nhà Trần. Triệt Đô, người hãy cầm một đạo quân vượt sông trước, nhưng đừng đánh chúng vội. Hãy vòng ra đằng sau tìm cách cướp thuyền của Đại Việt. Ok, ta sẽ dẫn quân chủ lực sang đánh, chúng thua tất chạy. Chắc chắn rồi. Nhưng khi chạy ra đền bến mà không có thuyền thì boom, chúng sẽ bị bắt gọn. Rõ chưa, sang đừng có đánh luôn đấy. Dĩ nhiên rồi. Thật tuyệt vời, kế hoạch của ta sẽ không thể nào thất. Kế hoạch của Ngột Lương Hợp Thai thất bại hoàn toàn. Ngay sau khi vượt sông, Triệt Đô đã giáp chiến ngay với quân Đại Việt. Trận chiến diễn ra rất quyết liệt. Lúc đầu quân Mông Cổ bị lép vế hoàn toàn trước tượng binh của ta. Thấy vậy, Ngột Lương Hợp Thai không còn cách nào khác ngoại trừ thúc đại quân vượt sang yểm trợ. Con của Hợp Thai là A Chuột ra lệnh cho cung thủ bắn tên vào mắt voi, khiến bầy voi hoảng sợ quay lại phá đội hình quân Trần. Kỵ binh Mông Cổ lại chia ra làm 2 cánh đánh vào sườn của quân Đại Việt, khiến quân ta tổn thất nặng nề. Trước tình hình như vậy, vua Trần đã ra lệnh rút quân. Sau trận, quân Trần rút về Phù Lỗ cách Bình Lệ Nguyên khoảng 20 km để lập phòng tuyến. Ngày hôm sau, hai bên lại giao chiến một lần nữa. Nhận thấy tình hình vẫn bất lợi, vua Trần lại cho lui quân về Thăng Long và rồi ra lệnh di tản toàn bộ thành phố. Như vậy, quân Mông Nguyên đã chiếm được Thăng Long chỉ sau 2 trận đánh. Lại nói về quân Mông Cổ, cho dù có thiện chiến đến đâu thì chúng cũng chỉ là người, mà đã là người thì phải ăn mới có sức để đập phá cướp bóc. Với cách đánh cơ động của mình, quân Mông thường không mang theo quân phù để hỗ trợ vác đồ, mà mỗi chiến binh của chúng sẽ tự chất đủ đồ ăn để dùng trong vài ngày. Đội quân sau đó sẽ sống dựa vào đồ ăn cướp được từ các vùng bị chiếm đóng. Vậy nên nếu chúng ta đem theo hết đồ ăn thì chúng sẽ bị chết đói. Hợp lý. Và như vậy, khi di tản, người dân Thăng Long đã đem theo toàn bộ lương thực của mình. Vậy nên khi quân địch tới nơi thì chỉ còn lại một tòa thành trống. Mất mỗi 2 trận đánh để chiếm được Thăng Long, nhưng chẳng mấy chốc chúng lâm vào cảnh thiếu thốn lương thực. Trời lạnh thật. Đúng rồi đấy. Không thể tin được lạnh thế này mà bọn mình vẫn phải đứng gác. Đúng rồi đấy. Mà gác để làm gì cơ chứ?
Quân Việt vừa mới thua tan tác tuần trước xong, làm gì có chuyện chúng đã có thời gian tập hợp lại rồi lợi dụng lúc trời tối để ngược sông đánh úp doanh trại mình cơ chứ. Đúng rồi đấy. Đêm 28 dạng sáng 29 tháng 1 năm 1259, từ nơi trú còn ở Thiên Mạc, nay thuộc tỉnh Hà Nam, lợi dụng lúc trời tối, quân Trần đã chèo thuyền ngược sông Hồng để đánh úp doanh trại quân Mông Cổ. Vua Trần truyền lệnh cho các thuyền tắt đèn, bí mật tiếp cận nơi địch đóng quân ở Đông Bộ Đầu, nay thuộc quận Ba Đình, Hà Nội. Thình lình, chúng quân nổi lên và quân Đại Việt tràn vào doanh trại giặc. Vừa bị ngáy ngủ, vừa bị bất ngờ và vừa bị đói, quân Nguyên hô to, khiến Ngột Lương Hợp Thai phải ra lệnh rút quân. Như vậy, quân Mông Cổ đã chỉ chiếm được Thăng Long trong vòng 9 ngày và trận Đông Bộ Đầu trở thành một cột mốc hào hùng trong lịch sử quân sự Việt Nam. Sau khi tháo chạy khỏi Thăng Long, quân Nguyên rút quân dọc theo sông Thao giống như khi chúng tiến quân vào. Trên đường rút, chúng bị quân và dân ta truy kích liên tục. Đến địa phận Quy Hóa thuộc Lào Cai hiện nay, chúng còn bị tập kích bởi một lực lượng người dân thiểu số do Hào Bồng chỉ huy trước khi chạy thoát về Vân Nam. Như vậy, chỉ trong vòng 1 tháng, quân và dân Trần đã đánh đuổi thành công đạo quân được mệnh danh là bất khả chiến bại thời bấy giờ.